Tôi đứng trước khu vườn suốt gần 10 phút, không phải vì lười, mà vì tôi không biết mình nên dọn chỗ nào trước. Đến cuối buổi sáng hôm đó, tôi hiểu ra một điều rất lạ. Không phải cỏ dại làm khu vườn trở nên hoang vu, mà là sự chần chừ của người chủ. Có lẽ tâm của con người cũng vậy. Nếu bạn từng cảm thấy cuộc sống ngày càng nặng nề mà không hiểu vì sao, hãy ở lại với câu chuyện này. Biết đâu, chúng ta đang dọn nhầm khu vườn từ rất lâu rồi. Sáng hôm đó, tôi pha một ly cà phê như mọi ngày. Tiếng nước sôi vang lên trong căn bếp yên tĩnh. Mùi cà phê mới xay lan ra rất nhanh, quen thuộc đến mức tôi gần như không còn để ý nữa. Tôi ngồi xuống chiếc ghế trước hiên nhà, mở điện thoại xem vài tin tức trong ngày. Hết chuyện này đến chuyện khác. Tin tốt có, tin xấu có. Người ta tranh cãi, hơn thua, chỉ trích nhau, mọi thứ cứ liên tục trôi qua trước mắt. Tôi tắt màn hình, cầm ly cà phê bước ra sân. Tiếng chim trong vườn bắt đầu nhiều hơn. Một cơn gió rất nhẹ làm những bụi cỏ rung lên. Xa hơn một chút, những cây ăn trái gần như bị che khuất bởi cỏ dại mọc cao quá đầu gối. Những dây leo quấn chằng chịt lên hàng rào. Lá khô nằm thành từng lớp dưới gốc cây. Tôi đứng nhìn rất lâu. Hôm nay phải dọn. Nhưng dọn từ đâu? Phía trước cổng hay phía sau vườn? Nếu dọn trước cổng thì nhìn sẽ sạch ngay. Ai đi ngang cũng thấy gọn gàng. Nhưng phía sau thì cỏ đã mọc kín. Muỗi nhiều. Rau thì bị cỏ dại xâm lấn. Cây ăn trái cũng bắt đầu thiếu khoảng trống để lớn. Tôi lại đứng nghĩ. Nếu cắt cây sung thì nên tạo dáng thế nào? Nếu cắt nhầm một cành, năm sau tán cây có còn đẹp không? Còn cây hoa hồng, nên cắt ngay mắt nào để sau này nó bật được nhiều nhánh hơn? Nếu cắt sai, có khi mất cả một mùa hoa. Tôi cầm cây kéo trong tay, lại đặt xuống. Đi vài bước, lại quay lại. Đứng thêm một lúc nữa. Tôi không hề lười, tôi chỉ muốn làm cho đúng. Nhưng chính cái ý nghĩ phải đúng ấy lại làm tôi không làm được gì. Rồi bất chợt tôi đặt cây kéo xuống. Không nhìn cây sung nữa. Không nhìn cây hoa hồng nữa. Tôi đi thẳng ra phía sau vườn. Nơi nào có cỏ, tôi cúi xuống nhổ. Không suy nghĩ, không tính toán. Không còn phân biệt cỏ này có đẹp hay không. Không còn tiếc, không còn lưu luyến. Chỉ cần biết nó là cỏ dại thì phải nhổ. Đất còn để trồng rau. Để nuôi cây ăn trái. Để chim còn có chỗ đáp xuống. Không thể để cỏ dại chiếm hết khoảng đất đó được. Từng nắm cỏ bật khỏi mặt đất. Có bụi rất dễ nhổ. Có bụi phải dùng cả hai tay mới kéo lên được vì rễ đã bám quá sâu. Mồ hôi bắt đầu chảy xuống trán. Muỗi bay quanh chân. Có lúc kiến bò lên ống quần. Có lúc gai cào vào tay. Nhưng kỳ lạ, càng nhổ trong lòng tôi càng nhẹ. Giống như không phải mình đang dọn khu vườn, mà đang dọn một thứ gì đó trong chính mình. Khoảng gần trưa, tôi đứng thẳng người lên. Lưng hơi mỏi, hai bàn tay dính đầy đất. Tôi nhìn lại khoảng đất vừa mới dọn. Không phải khu vườn bỗng đẹp lên một cách kỳ diệu. Vẫn là những cái cây đó, vẫn là hàng rào đó, vẫn là khoảng sân đó. Nhưng ánh sáng bây giờ đã lọt xuống được mặt đất. Những luống rau không còn bị che khuất. Không gian bỗng rộng hơn, thoáng hơn. Tôi không nói gì, chỉ đứng nhìn. Đúng lúc ấy, tôi vô thức quay đầu nhìn sang khu vườn bên cạnh. Cỏ mọc cao, hàng rào nghiêng ngả. Một vài cành cây đã đổ xuống từ rất lâu. Không có ai dọn, không có ai chăm sóc, không có ai bước vào. Tôi nhìn rất lâu, rồi lại quay về nhìn khu vườn của mình. Hai khu vườn, chỉ cách nhau một hàng rào. Nhưng lại giống như hai kết quả của hai lựa chọn khác nhau. Một bên là cỏ tự do lớn lên.
Một bên là mỗi ngày nhổ đi một ít cỏ dại. Tôi chợt hiểu, cỏ dại chưa bao giờ xin phép ai trước khi mọc. Nó chỉ cần mình bỏ mặc. Tôi bắt đầu tự hỏi mình. Vì sao sáng nay tôi lại mất nhiều thời gian như vậy để quyết định nên dọn chỗ nào trước? Có thật vì khu vườn quá rộng không? Hay vì tôi luôn muốn bắt đầu bằng một quyết định hoàn hảo? Tôi chợt nhận ra, đó không phải lần đầu tiên. Trong cuộc sống, tôi cũng đã rất nhiều lần như vậy. Tôi nghĩ rất kỹ trước khi làm. Điều đó không sai. Nhưng có những lúc, tôi nghĩ lâu đến mức thời gian đã đi qua. Trong lúc tôi còn cân nhắc, việc cần làm vẫn nằm đó. Giống như cỏ vẫn tiếp tục mọc trong vườn. Rồi tôi lại hỏi mình một câu khác. Vì sao tôi luôn muốn cắt đúng một cành cây? Vì sao tôi sợ làm sai đến như vậy? Có phải vì tôi thật sự yêu cái cây? Hay sâu hơn, là vì tôi sợ nhìn thấy sai lầm của chính mình? Có những việc, chúng ta không bắt đầu. Không phải vì khó, mà vì ta quá muốn hoàn hảo. Chúng ta sợ cắt nhầm, sợ chọn nhầm, sợ người khác đánh giá, sợ mình phải trả giá. Nên cuối cùng, ta đứng yên. Nhưng cuộc sống thì không đứng yên. Cỏ vẫn lớn, thời gian vẫn trôi. Những điều đáng quý vẫn bị lớn dần từng chút một. Và rồi tôi tự hỏi một câu cuối cùng. Nếu hôm nay tôi chỉ lo quét sạch ngoài cổng để người đi đường thấy nhà mình gọn gàng, trong khi phía sau, cỏ vẫn phủ kín khu vườn, thì tôi đang dọn khu vườn, hay đang dọn hình ảnh của mình trước mắt người khác? Câu hỏi ấy làm tôi im lặng rất lâu. Bởi tôi nhận ra, có những lúc trong cuộc sống, tôi cũng đã dành quá nhiều sức để sửa những gì người khác nhìn thấy. Còn những điều chỉ mình tôi biết, lại để mặc chúng lớn lên từng ngày. Sự trì hoãn, sự lo lắng, sự chần chừ. Những suy nghĩ lặp đi lặp lại. Những điều tưởng rất nhỏ, nhưng nếu không nhổ bỏ từ sớm, rồi sẽ đến một ngày, chúng che khuất luôn những điều tốt đẹp vốn đã ở trong mình. Có lẽ, điều khó nhất của việc dọn vườn không phải là cúi xuống nhổ từng bụi cỏ, mà là dám thừa nhận có những bụi cỏ trong chính tâm mình đã mọc quá lâu rồi. Chiều hôm đó, tôi ngồi xuống chiếc ghế quen thuộc dưới hiên nhà. Ly cà phê buổi sáng đã nguội từ lâu. Khu vườn trước mặt vẫn là khu vườn ấy. Nhưng người ngồi nhìn nó, không còn là tôi của vài tiếng trước nữa. Tôi tự hỏi mình. Nếu sáng nay tôi không bước xuống nhổ bụi cỏ đầu tiên, thì điều gì sẽ xảy ra? Có lẽ, không có gì xảy ra ngay cả. Ngày mai khu vườn vẫn còn đó, tuần sau vẫn còn đó. Một tháng sau cũng vẫn còn đó. Chỉ khác một điều, cỏ sẽ cao hơn, rễ sẽ bám sâu hơn. Và công việc sau này sẽ khó hơn. Tôi chợt giật mình. Hóa ra, cuộc đời cũng vận hành giống như vậy. Những điều làm mình tổn thương hiếm khi đến trong một ngày. Một chút chần chừ, một chút nuông chiều bản thân. Một chút trì hoãn, một chút tự bào chữa, mỗi ngày chỉ một chút. Đủ nhỏ để mình bỏ qua. Nhưng đủ nhiều để nhiều năm sau, mình không còn nhận ra khu vườn trong tâm mình nữa. Tôi lại hỏi. Vậy điều gì mới là bụi cỏ đầu tiên mà tôi cần nhổ đây? Có phải là sự trì hoãn không? Hay là sự sợ sai của mình? Hay là thói quen nghĩ quá nhiều của mình? Tôi ngồi rất lâu, rồi tôi nhận ra. Không. Đó chưa phải gốc rễ. Gốc rễ nằm sâu hơn. Tôi luôn muốn mọi việc phải đúng ngay từ đầu. Muốn khu vườn phải đẹp ngay. Muốn cây sung phải có dáng hoàn hảo. Muốn cây hoa hồng phải nở đúng như mình tưởng tượng. Tôi muốn kiểm soát kết quả, ngay cả khi công việc còn chưa bắt đầu. Và chính mong muốn ấy đã trói chân tôi. Tôi bỗng nhớ đến lúc mình cúi xuống nhổ từng bụi cỏ. Khi ấy, tôi đâu còn nghĩ đến việc khu vườn sẽ đẹp đến mức nào. Tôi chỉ biết bụi cỏ này phải nhổ. Rồi đến bụi tiếp theo, rồi thêm một bụi nữa.
Chỉ vậy thôi. Và khu vườn tự nhiên thay đổi, tôi mỉm cười. Có lẽ, rất nhiều điều trong cuộc sống không cần một kế hoạch hoàn hảo để bắt đầu. Điều cần nhất chỉ là cúi xuống nhổ bụi cỏ đầu tiên. Nhưng rồi, một câu hỏi khác lại hiện lên. Nếu mỗi ngày tôi đều nhổ cỏ, thì liệu khu vườn sẽ mãi sạch sẽ không? Tôi biết câu trả lời. Không. Ngày mai, cỏ vẫn sẽ mọc. Tuần sau, cỏ vẫn sẽ mọc. Mùa mưa tới, cỏ sẽ mọc còn nhanh hơn. Và chính lúc ấy tôi mới thật sự hiểu. Dọn vườn không phải là một công việc để làm xong, mà là một việc phải sống cùng nó. Có phải vậy không? Có lẽ, giữ cho khu vườn trong tâm mình luôn sạch cũng vậy. Không phải thắng một lần là xong, mà là mỗi ngày đều nhận ra hôm nay có bụi cỏ nào mới mọc hay không. Từ khu vườn nhỏ của mình, tôi bắt đầu nghĩ đến rất nhiều con người ngoài kia. Có những người dành cả đời để sửa người khác, nhưng chưa bao giờ ngồi xuống nhìn lại chính mình. Có những người rất giỏi phát hiện cỏ dại trong khu vườn của hàng xóm. Nhưng khu vườn của họ đã tùm từ lúc nào, chính họ cũng không biết. Bạn có thấy vậy không? Tôi nhớ lúc mình đứng nhìn sang khu vườn bỏ hoang bên cạnh. Thoáng đầu, điều đầu tiên xuất hiện trong đầu tôi là: sao họ để cỏ mọc nhiều thế? Nhưng chỉ vài giây sau, tôi thấy mình buồn cười. Bởi nếu sáng nay tôi vẫn tiếp tục đứng suy nghĩ, thì khu vườn của tôi rồi cũng sẽ giống như vậy thôi. Khác nhau, không phải vì tôi tốt hơn ai. Chỉ khác ở một quyết định rất nhỏ. Tôi đã cúi xuống dọn cỏ trong vườn. Còn nếu tôi không cúi xuống, kết quả cũng chẳng khác. Tôi nghĩ đến những mối quan hệ. Nghĩ đến gia đình, nghĩ đến công việc, nghĩ đến bạn bè. Rất nhiều mâu thuẫn lớn không bắt đầu từ một biến cố lớn. Nó bắt đầu từ những bụi cỏ rất nhỏ. Một câu nói không được giải thích. Một lần im lặng, một chút tự ái. Một chút hơn thua, một chút ích kỷ. Lúc mới xuất hiện, ai cũng nghĩ chuyện nhỏ thôi. Nhưng cỏ đâu hỏi mình rằng nó có được phép lớn lên hay không. Nó chỉ lớn, âm thầm, kiên nhẫn. Cho đến khi che kín cả khu vườn của mình. Có lẽ, nỗi bất an của con người cũng vậy. Nó không ập đến trong một ngày. Nó được nuôi lớn bởi những điều rất nhỏ mà mình đã nhiều lần bỏ mặc. Tôi cũng nhận ra một điều khác. Thời đại này, người ta rất dễ biết hôm nay thế giới xảy ra chuyện gì. Chỉ cần mở điện thoại, tin tức sẽ hiện ra. Nhưng điều đang xảy ra trong chính tâm mình. Lại rất lâu rồi không ai ngồi xuống để xem chính mình. Chúng ta biết quá nhiều về thế giới. Nhưng đôi khi, lại biết quá ít về chính mình. Chiều xuống rất chậm. Ánh nắng xuyên qua những khoảng trống vừa được dọn sạch. Một cơn gió đi ngang. Lá cây khẽ lay. Tiếng chim lại vang lên từ góc vườn. Tôi không biết đàn chim có nhận ra khu vườn hôm nay khác hôm qua hay không. Nhưng tôi biết chính tôi đã khác. Từ hôm đó, mỗi lần bước ra vườn, tôi không còn tự hỏi hôm nay phải dọn cho xong bao nhiêu. Tôi chỉ tự hỏi hôm nay có bụi cỏ nào mới mọc không? Nếu có, tôi nhổ. Chỉ một bụi thôi cũng được. Ngày mai, lại thêm một bụi. Không cần nhanh, không cần hoàn hảo. Chỉ cần đừng để nó bén rễ quá lâu. Tôi cũng tập làm điều đó với chính mình. Một suy nghĩ không tốt vừa xuất hiện, nhận ra nó. Một sự chần chừ vừa xuất hiện, nhận ra nó. Một chút hơn thua vừa xuất hiện, nhận ra nó. Không ghét bỏ, không tự trách. Cũng không giả vờ như nó không tồn tại. Chỉ lặng lẽ cúi xuống và nhổ bỏ nó đi. Giống như nhổ một bụi cỏ trong khu vườn. Chiều muộn, tôi đặt cây quất dựa vào gốc cây. Phủi lớp đất còn bám trên hai bàn tay, rồi ngẩng đầu nhìn khắp khu vườn. Nó vẫn chưa hoàn hảo, vẫn còn việc phải làm, vẫn còn cỏ sẽ mọc lại.
Nhưng lần đầu tiên sau rất lâu, tôi không còn thấy nôn nóng nữa. Bởi tôi hiểu, một khu vườn đẹp không được tạo nên bởi một ngày dọn dẹp thật vất vả, mà được tạo nên bởi rất nhiều buổi sáng bình thường. Khi người chủ của nó vẫn lặng lẽ bước ra, cúi xuống và nhổ đi một bụi cỏ nhỏ. Ở phía xa, một chú chim đáp xuống cành cây vừa được tỉa gọn. Nó đứng rất yên, rồi cất tiếng hót. Tôi mỉm cười. Có lẽ, khi khu vườn đủ bình yên, không chỉ cây cối muốn ở lại, mà chính lòng người cũng muốn trở về với nội tâm sâu hơn. Có lẽ, điều làm một khu vườn trở nên hoang vu không phải vì cỏ dại quá nhiều, mà vì người chủ của nó đã quá lâu không còn bước vào dọn cỏ. Và có lẽ, điều khiến một con người dần đánh mất sự bình yên, cũng không phải vì cuộc đời quá nhiều dông bão, mà vì đã quá lâu, họ quên quay về dọn lại chính khu vườn trong tâm của mình. Chiều hôm đó, khi ánh nắng đã dịu dần, tôi pha thêm một ly cà phê. Tôi ngồi trước hiên nhà, nhìn khu vườn vừa mới dọn. Vài chú chim chuyền từ cành này sang cành khác. Gió vẫn thổi như mọi ngày. Mọi thứ dường như chẳng có gì đặc biệt. Nhưng tôi biết có một điều đã thay đổi. Không phải khu vườn, mà là cách tôi bước vào khu vườn ấy. Ngày mai, cỏ sẽ lại mọc, có thể chỉ một vài cọng. Có thể nhiều hơn sau một cơn mưa. Và tôi cũng biết, ngày mai trong lòng mình sẽ lại xuất hiện những suy nghĩ, những lo lắng, những chần chừ. Hay những điều mình vẫn còn phải học cách buông xuống. Nhưng bây giờ, tôi không còn mong một ngày nào đó khu vườn sẽ hoàn hảo nữa. Tôi chỉ mong, mỗi sáng mình vẫn còn đủ bình tĩnh để bước ra, cúi xuống và nhổ đi một bụi cỏ nhỏ. Chỉ cần hôm nay khu vườn sạch hơn hôm qua một chút. Chỉ cần hôm nay lòng mình nhẹ hơn hôm qua một chút. Có lẽ, như vậy đã là một ngày rất đáng quý với chính tôi. Nếu bạn đã đi cùng tôi đến tận những phút cuối của câu chuyện này, có lẽ trong lòng bạn cũng đang nhớ đến một bụi cỏ của riêng mình. Có thể đó là một nỗi lo vẫn chưa buông được. Hay một sự chần chừ đã theo bạn quá lâu. Hay một điều khiến bạn mãi chưa dám bắt đầu. Hoặc đơn giản là một góc nhỏ trong tâm mình mà đã lâu rồi bạn chưa ghé lại. Nếu bạn muốn, hãy để lại một bình luận. Không cần viết dài. Chỉ một câu thôi cũng được. Hôm nay, bạn muốn nhổ bỏ bụi cỏ nào trong khu vườn của mình? Biết đâu, khi đọc những dòng chia sẻ của nhau, chúng ta sẽ có thêm một chút động lực để ngày mai lại bước ra khu vườn ấy. Lại lặng lẽ cúi xuống và lại bắt đầu từ một bụi cỏ rất nhỏ.